Trong vườn Eden, nơi ánh sáng không tắt và gió hát trên những cành cây bất tử, có một linh hồn đầu tiên mang tên sự sống. Từ bụi đất và từ sự cô đơn của Adam, Eva được sinh ra như một khúc ca vĩnh cửu của tình yêu. Nhưng cùng lúc, trong ánh mắt đầu tiên ấy, cũng nhen nhóm một điều gì đó lớn hơn cả sự sống, tự do. Eva, huyền thoại khởi đầu của con người. Từ thuở ban sơ, trước cả tiếng khóc đầu tiên vang lên giữa cõi người, đã có một khởi đầu dịu dàng như hơi thở. Nơi vườn Eden, chốn linh thiêng nơi ánh sáng chưa từng tắt, Thiên Chúa đã uốn nắn Adam từ bụi đất. Nhưng chính trong nỗi cô đơn lặng lẽ của Adam, một khoảng trống đã hé mở, khoảng trống không thể lấp đầy bằng đất, bằng chim muông hay bằng gió trời. Và từ đó, Eva ra đời, không từ bụi đất, nhưng từ chính một phần thân thể của Adam, từ chiếc xương sườn gần tim nhất. Một hành động đầy ẩn dụ, bà không đến để đứng trên, cũng chẳng đến để đứng dưới, mà là để đồng hành, bên cạnh. Eva là sự sống được nhân đôi, là khúc hát vang lên trong cõi tĩnh lặng đầu tiên, là cái nhìn đầu tiên của nhân loại về sự đẹp, sự dịu dàng và sự khác biệt. Tên của bà Hawa nghĩa là mẹ của sự sống. Một cái tên không chỉ định nghĩa vai trò, mà còn gói ghém trong đó cả vận mệnh. Trong ánh mắt Eva không chỉ phản chiếu thiên đàng, mà còn manh nha một điều gì đó vượt khỏi vườn địa đàng, một bản năng tìm kiếm, một khao khát hiểu biết, một linh cảm mơ hồ rằng còn điều gì đó lớn hơn đang chờ ở phía sau cánh cửa cấm. Eva không chỉ là người phụ nữ đầu tiên, bà là hiện thân đầu tiên của một câu hỏi chưa có lời đáp, rằng con người là gì, rằng tình yêu và tự do có thể cùng tồn tại hay không, và rằng liệu vinh quang có thể sinh ra từ một trái tim biết chọn lựa. Ngay khoảnh khắc bà mở mắt lần đầu tiên, cả vũ trụ đã không còn như cũ nữa. Bởi vì nơi bà bước đi là khởi nguồn của loài người, và nơi bà hiện hữu là nơi huyền nhiệm bắt đầu. Trái cấm và cái giá của sự lựa chọn. Giữa khu vườn chan hòa ánh sáng, nơi mọi điều đều tốt lành, chỉ có một điều bị cấm, một cây, một trái và một lời cảnh báo: chớ ăn trái cây này, kẻo ngươi sẽ chết. Đó là giới hạn, ranh giới mong manh giữa tin tưởng và tò mò, giữa thiên đàng và nhận thức. Và rồi, Eva nhìn thấy trái cây ấy. Phải chăng đó là lúc đầu tiên trong lịch sử, một ánh nhìn trở thành lựa chọn? Trái cấm không đơn thuần là trái của một loại cây, nó là biểu tượng của ý chí tự do, là sự chọn lựa giữa con đường đã định và con đường chưa biết. Trong khoảnh khắc Eva giơ tay hái trái cấm, bà không chỉ phá vỡ một lệnh cấm, bà khai sinh nhân loại như một giống loài có khả năng lựa chọn, có khả năng sai và có khả năng yêu một cách thật sự. Bởi tình yêu không thể tồn tại nếu không có tự do. Và tự do luôn đi kèm với cái giá của nó. Cái giá ấy thật nặng nề. Ngay khi nếm trái cấm, Eva và Adam nhận ra mình trần trụi. Lần đầu tiên con người biết xấu hổ. Lần đầu tiên sự vô tội rơi rụng như một chiếc lá mùa thu. Họ trốn, họ run rẩy, họ bị đuổi khỏi nơi ánh sáng. Và từ đó, thế giới không còn hoàn hảo nữa, nhưng có thật sự là mất mát. Hay đó là bước đầu tiên để con người lớn lên. Trong vết nứt của vườn địa đàng, nảy mầm một hành trình dài, hành trình của đau khổ, của tìm kiếm, của trở về. Và Eva, trong quyết định tưởng chừng sai lầm ấy, đã trở thành người đầu tiên can đảm chạm vào hậu quả. Người đầu tiên mang trách nhiệm không chỉ cho bản thân mà cho cả tương lai loài người. Vì vậy, trái cấm không chỉ nói về sa ngã. Nó nói về một điều cao cả hơn, tự do để yêu và để trả giá cho tình yêu ấy bằng chính cuộc đời mình. Cái giá của tự do. Tự do, một món quà thiêng liêng mà cũng là một lưỡi dao sắc lạnh. Eva đã chọn, và từ lựa chọn ấy, mọi thứ bắt đầu đổi thay. Khi trái cấm chạm vào môi, khi ý thức mở ra như cánh cửa không thể khép lại, Eva không chỉ bước ra khỏi vườn địa đàng. Bà bước vào một thế giới của hậu quả, của thời gian, của mất mát và của những nỗi đau mà chưa ai từng biết đến. Với sự tự do, Eva trở thành người đầu tiên chịu đựng nỗi đau sinh nở, không chỉ đau về thể xác, mà là cơn đau tinh thần của một người mẹ, người mang trong mình cả sự sống lẫn sự chết. Mỗi đứa trẻ sinh ra từ lòng bà là một bằng chứng của sự sống tiếp diễn, nhưng cũng là lời nhắc rằng cái giá của tự do không hề rẻ. Rồi cái giá ấy càng trở nên khốc liệt khi Eva tận mắt chứng kiến Cain giết Abel, hai người con của chính mình. Tình mẫu tử đầu tiên trong lịch sử đã bị cắt đôi bởi chính bàn tay của anh em ruột thịt. Cái chết đầu tiên trên trần gian không phải là cái chết của kẻ xa lạ, mà là của đứa con mà bà từng bồng bế, từng đặt tên trong niềm hy vọng. Còn điều gì đau hơn thế? Không còn Eden, không còn sự vĩnh hằng, không còn sự vô ưu, chỉ còn lại một người mẹ ngồi giữa cánh đồng cằn cỗi, nhớ lại ánh sáng xưa kia, với hai tay ôm trọn cả tình yêu và nỗi ân hận. Nhưng chính từ nơi ấy, từ tận cùng của mất mát, Eva không gục ngã. Bà tiếp tục sống, tiếp tục sinh con, tiếp tục yêu trong im lặng. Bởi tự do không chỉ là được chọn, mà còn là dám sống với hậu quả của sự chọn lựa ấy. Eva là người đầu tiên gánh lấy cái giá ấy. Không phải như một tội nhân bị kết án, mà như một con người học cách làm mẹ,
học cách giữ lửa giữa đêm tối, học cách trao truyền sự sống dù tim mình đã rứa máu. Và có lẽ, chính trong cái giá mà Eva phải trả, một điều kỳ diệu âm thầm nảy mầm, lòng trắc ẩn, sự thứ tha và hy vọng. Nếu Eva không sa ngã, làm sao chúng ta hiểu thế nào là được nâng dậy? Nếu bà không chọn con đường khó, làm sao nhân loại biết thế nào là cứu độ? Cái giá của tự do, cuối cùng, không chỉ là nỗi đau, mà còn là lời hứa. Rằng trong mỗi vết thương, đều có một hạt mầm của sự sống vĩnh cửu. Bi kịch hay thiên mệnh? Có những khoảnh khắc trong lịch sử nhân loại không chỉ là sự kiện, mà là những vết nứt định mệnh, nơi mà cả trời và đất lặng thinh trước một lựa chọn. Và khoảnh khắc Eva đưa trái cấm lên môi mình, chính là một trong những vết nứt ấy. Từ thuở đó đến nay, bao thế hệ vẫn còn tranh cãi, liệu Eva có phạm một sai lầm không thể tha thứ? Liệu hành động ấy có phải là bi kịch nguyên tổ đã kéo loài người rơi vào bóng tối? Nhưng cũng có một câu hỏi khác, sâu hơn, vang vọng hơn, nếu không có sự sa ngã, liệu có còn lý do để cứu độ tồn tại? Eva, trong ánh nhìn đầu tiên của Thượng Đế, không phải là một tội nhân, bà là một tạo vật yêu dấu, mang hình ảnh của sự sống. Và khi bà ngã, Thiên Chúa không hủy bỏ bà. Ngài may áo cho họ. Ngài gọi tên họ trong buổi chiều hoang vắng. Đó không phải là sự ruồng bỏ. Đó là một khởi đầu mới trong tình yêu đầy đau khổ. Có lẽ chính nơi sự bất tuân của Eva, một cánh cửa khác đã mở ra, cánh cửa của ý nghĩa, của hành trình trở về, và của ơn cứu chuộc. Eva có thể là biểu tượng của sa ngã, nhưng bà cũng là lời tiên báo về một người nữ khác sẽ đến Magi, người sẽ thưa xin vâng trong khi Eva đã từng xin thử. Một lời từ chối khác đã đảo ngược lời chọn đầu tiên, nhưng cả hai đều là những người nữ. Cả hai đều đứng trước sự sống, và cả hai đều được mời gọi để trở thành cửa ngõ cho một nhân loại mới. Vậy thì, có thật sự là bi kịch? Hay đó là thiên mệnh? Thiên mệnh không phải là con đường bằng phẳng. Nó thường bắt đầu bằng sai lầm, bằng mất mát, bằng nước mắt. Nhưng chính vì thế, nó mới trở nên thánh thiêng. Eva không bị định đoạt. Bà được tự do để chọn sai, và được yêu đủ để có cơ hội tìm lại ánh sáng. Trong từng nỗi đau của bà, là lời nhắc rằng con người không được dựng nên để hoàn hảo, mà là để tìm kiếm, để vấp ngã, và để vươn lên khỏi chính điều mình đã làm sai. Nếu Eva chỉ là một bi kịch, thì lịch sử đã kết thúc nơi vườn địa đàng. Nhưng bởi vì bà là một phần trong thiên mệnh, nên từ đó, hành trình mới bắt đầu. Một hành trình dài, dẫn đến thập giá, và từ thập giá, dẫn về ánh sáng. Bi kịch hay thiên mệnh? Từ giây phút Eva giơ tay hái trái cấm, lịch sử loài người đã rẽ sang một hướng không thể quay lại. Từ thiên đàng rực rỡ đến trần thế đầy nước mắt, chỉ cách nhau một cái nhìn, một lựa chọn. Với nhiều người, đó là một bi kịch nguyên tổ, nơi mọi mất mát bắt đầu. Eva trở thành biểu tượng cho sự bất tuân, cho cơn đau đầu tiên của nhân loại. Bà bị nhìn như nguồn gốc của tội lỗi, của sự gãy đổ giữa con người và Thiên Chúa. Nhưng liệu câu chuyện ấy chỉ là một bản án? Hay ẩn sau bi kịch đó là một thiên mệnh sâu thẳm hơn? Eva không hề bị xóa bỏ khỏi kế hoạch của Thiên Chúa. Dù bà ngã, Ngài không rút lại tình yêu. Ngược lại, Ngài đến tìm bà trong buổi chiều mát, giữa tiếng gió xao xác trong vườn. Ngài gọi tên bà, Ngài may áo cho bà. Đó không phải là sự kết thúc. Đó là một khởi đầu mới, khởi đầu của một hành trình trở về. Nếu không có Eva, sẽ không có vết nứt, nhưng cũng sẽ không có hy vọng phục hồi. Không có đau khổ, thì ân sủng chẳng có ý nghĩa. Chính trong sa ngã, con người bắt đầu biết yêu trong mất mát, sống trong khát vọng, và hy vọng trong đêm tối. Eva là điểm khởi đầu, không phải là dấu chấm hết. Và từ nơi sự chọn lựa đầu tiên ấy, bóng dáng một người nữ khác cũng dần hiện ra Magi, người nữ mới, người đã đáp lời xin vâng để mở lại con đường đã từng bị khép lại. Như ánh phản chiếu nghìn năm, từ Eva đến Magi, từ mất mát đến cứu độ. Thế nên, nếu gọi Eva là một bi kịch, thì đó là bi kịch sinh ra hy vọng. Còn nếu tin rằng mọi điều nằm trong bàn tay Thiên Chúa, thì ta phải thừa nhận, đó là thiên mệnh được bao phủ bởi lòng thương xót. Và chính trong Eva, người mẹ đầu tiên, nhân loại đã học được bài học đầu tiên và vĩnh viễn, rằng ngay cả khi lạc lối, vẫn có con đường để trở về. Cảm ơn bạn đã xem video của gia đình Thanh Phúc. Nếu bạn thấy nội dung này ý nghĩa, hãy bấm like, nhấn đăng ký kênh và chia sẻ cho những người thân yêu của bạn nhé.